Boom Review là hiện tượng hàng loạt người dùng đánh giá tiêu cực về một mặt hàng hoặc một tác phẩm nào đó. Có điều, thay vì nhận xét chất lượng sản phẩm, họ lại công kích những vấn đề ngoài chuyên môn như chính trị, văn hóa hay đơn giản là không ưa đội ngũ làm ra sản phẩm đó. Trong thời điểm Internet phát triển rộng rãi khiến nhiều cư dân mạng bị ngáo quyền lực, bạn có thể dễ dàng bắt gặp tình trạng Boom Review ở khắp mọi nơi. Và như một lẽ hiển nhiên, với số lượng khách hàng đông đảo thì trò chơi điện tử cũng là một đối tượng ưa thích để bị ném bom. Tất nhiên game quá dở thì bị chê hội đồng là lẽ đương nhiên, nhưng mà game không tệ vẫn bị chê nó mới đáng quan ngại chứ. Lịch sử ngành giải trí đã chỉ ra cho chúng ta thấy rằng không ít những bộ phim và các tựa game dù nhận được điểm số cao từ giới chuyên môn nhưng vẫn bị ăn những quả Boom Review chí mạng từ cộng đồng. Nếu bạn thắc mắc câu chuyện đó diễn ra như thế nào thì hãy cùng Mạo tôi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nha. Và chúng ta bắt đầu thôi. Đầu tiên thì thuật ngữ Boom Review xuất hiện lần đầu trong một bài báo của tác giả Ben Kuchera vào năm 2008. Trong bài báo đó, Ben đã nói về việc những người chơi Spore, một tựa game nhập vai thời gian thực, đã đồng loạt để lại những đánh giá tiêu cực trên Amazon chỉ vì lối chơi mờ nhạt và bất mãn với hệ thống quản lý của trò chơi. Theo lời của Ben thì việc ăn Boom Review như thế sẽ ảnh hưởng rất là tiêu cực đến trò chơi, và cụ thể hơn, Ben cho rằng những game thủ có ý định tiếp cận với Spore sẽ quay xe vì hiệu ứng truyền miệng khi có quá nhiều người chơi nó. Tất nhiên giới chuyên môn cũng có lý của họ nha, còn game thủ thì lại coi Boom Review là cách gửi gắm tâm tư của mình đến nhà sản xuất với hy vọng họ có thể sửa chữa những thứ chưa hoàn thiện. Đương nhiên nếu những đánh giá tiêu cực ấy đúng với sự thật thì sẽ chẳng có gì. Đằng này Boom Review lại trở thành công cụ phá hoại của những tay ngáo quyền lực. Bọn họ bắt đầu lạm dụng Boom Review để tẩy chay tự game mình không thích, hay là tệ hơn là để hạ bệ đối thủ. Từ đó có rất nhiều trò chơi đã bị đánh giá tệ nhưng với lý do kiểu như tôi cho nó 1 sao vì nhìn mặt thằng cha trên bìa đĩa thấy ghét. Trong suốt quá trình phát triển của ngành công nghiệp game đã có không ít những trò chơi bị ăn Boom Review và cũng không thiếu những cái tên nổi tiếng như Mass Effect 3, Star Wars Battlefront 2, Death Stranding và The Last of Us Part 2. Cũng trong năm 2023, dù quý 1 còn chưa chính thức trôi qua, đã có 3 cái tên kịp rơi vào sổ đen khi nhận rất nhiều đánh giá tiêu cực. Con ma xui xẻo đầu tiên sẽ là Forspoken. Trước khi phát hành vào ngày 24 tháng 1, nhiều người đã tin rằng Forspoken sẽ là bom tấn đầu tiên mở màn cho năm 2023 bội thu với hàng loạt game chất lượng cao. Có điều thực tế không tươi đẹp như tưởng tượng, nó vả bom bốt vào mặt người chơi khi Forspoken xịt đến nỗi không thể xịt hơn. Tựa game của Boom Enix nhận được hơn 3.000 đánh giá trái chiều trên Steam. Chưa kể, tổng kết của người dùng trên Metacritic càng làm cho nỗi đau thêm dài khi PC đạt 1,8 điểm, còn PS5 thì khá hơn xíu, 3,5 điểm. Giới chuyên môn cũng chẳng đánh giá cao tựa game này khi nó chỉ được chấm 60 lẻ vài 3 điểm an ủi. Thất bại thảm hại của con game này còn báo tới mức khiến cho đơn vị sản xuất là Luminous Studio phải đóng cửa. Nhiều trang báo mạng cho rằng Forspoken đang bị cộng đồng game thủ quăng Boom Review với mục đích nào thì chưa được làm rõ. Nhưng khi những game thủ nghe như vậy, họ chỉ cười xòa và bảo cái này không phải là Boom Review. Forspoken nhận được hàng loạt đánh giá tiêu cực ấy chỉ đơn giản vì trò chơi tệ, cực kỳ tệ chứ chẳng có cái bơm biết nào ở đây cả. Cánh game thủ cũng cho rằng hầu hết đánh giá tiêu cực của Forspoken, ngoại trừ những thành phần hùa theo, là đúng người, đúng việc và không có một tí xíu oan ức nào ở đây. Rất nhiều người đánh giá rằng lời thoại và kịch bản trong Forspoken, cụ thể là cách nhân vật chính Frey nói chuyện, khó hơn họ nghĩ. Thêm vào đó, nhiều người cũng cho rằng đồ họa của trò chơi và thế giới mà nó xây dựng là một điều cực kỳ đáng thất vọng và nhạt như nước ốc. Về cơ bản, Forspoken bị chê đơn giản là vì nó là một tựa game quá tệ chứ chẳng có bầm biết gì ở đây như báo chí làm quá vậy. Tuy nhiên, một bộ phận ngoan cố ủng hộ tựa game là cho rằng Forspoken bị đánh giá tiêu cực vì nhân vật chính là một người phụ nữ da màu. Đám thượng đảng kia không thể chấp nhận được việc nhân vật chính là phụ nữ da màu nên mới ném đá trò chơi. Việc này đã gây nên một sự tranh cãi khá lớn trên Steam và diễn đàn Game Pass. Đương nhiên là nó không lớn như cuộc thánh chiến trên Hogwarts Legacy, nhưng cũng đủ gây ra vài làn sóng nho nhỏ. Và bạn thử đoán xem ai là người chiến thắng trong cuộc tranh cãi đó. Chỉ cần nhìn số điểm trên Steam và Metacritic, ta sẽ thấy phe tẩy chay Forspoken đã thắng. Đơn giản bởi Forspoken đã làm người chơi quá thất vọng so với những gì mà trailer của nó mang lại. Thông qua câu chuyện của Forspoken, ta có thể thấy rằng không phải bất kỳ tựa game nào nhận được nhiều đánh giá tiêu cực cũng là Boom Review. Trái với Forspoken là câu chuyện về Hogwarts Legacy, một tựa game lớn đã gây ra nhiều tranh cãi trong thời gian gần đây. Cụ thể là hai hệ tư tưởng khác biệt giữa game thủ chân chính và những người ghét các phát ngôn của J.K. Rowling. Với cơ bản thì phần đông anti của Hogwarts Legacy cho rằng chơi game là kỳ thị giới tính và ủng hộ luận điểm của tác giả tiểu thuyết Harry Potter. Còn băng game thủ thì cho rằng phe kia đang woke vì làm méo gì mà việc chơi game ở một thế giới mở về phù thủy là đồng nghĩa với việc kỳ thị giới tính. Cuộc tranh cãi này đã tạo thành một đề tài lớn trên mạng xã hội trong khoảng vài tuần sau khi Hogwarts Legacy ra mắt.
Trong thời gian đó, cộng đồng anti-fan của trò chơi không chỉ dừng lại ở việc khẩu chiến mà còn đi bạo lực mạng cả những streamer và VTuber có ý định chơi thử tựa game. Và như một lẽ dĩ nhiên, họ không thể nào bỏ qua cái trò bẩn thỉu đi boom review như một hình thức để dìm tựa game xuống. Hàng loạt những đánh giá tiêu cực cùng những điểm số ở mức âm vô cực được gửi cho Hogwarts Legacy. Chỉ hơi buồn cười là chỗ đã tẩy chai á, thì có mua hay là chơi game quái đâu mà đi đánh giá như đúng rồi vậy mấy ba. Nếu bạn còn nhớ thì vụ này cũng đã từng xảy ra The Last of Us Part 2. Vụ việc lần đó thì còn hư cấu hơn khi game bị chấm 1 điểm ngay từ khi chưa ra mắt, bởi các hung thủ được xem đoạn click game và cảm thấy không hài lòng với nhân vật mới Abby lẫn kết cục của Joel nên thi nhau oanh tạc Metacritic cho bỏ ghét. Rồi, trở lại với câu chuyện hôm nay thì khi một tựa game ra mắt, bạn có quyền thích hoặc là không thích. Cơ bản là vì nhân sinh quan của mỗi người khác nhau nên yêu ghét cũng tùy cảm nhận và trải nghiệm. Tuy nhiên, việc cộng đồng anti-fan ném bom Hogwarts Legacy chẳng làm trò chơi tệ đi, mà chỉ tổ khiến cho người ta có ác cảm với các giá trị mà họ đang cố bảo vệ mà thôi. Chẳng phải ngẫu nhiên mà anh bạn à, lớn rồi bất vô tri lại là câu hay được dùng nhất khi nói về những người bỏ bom Hogwarts Legacy. Tôi chẳng bênh vực cho Hogwarts Legacy vì rõ ràng trò chơi này còn lâu mới ở cái tier tuyệt vời nếu bạn không phải là một Potterhead. Trừ lâu đài Hogwarts, thế giới trong game khá là đơn điệu, cốt truyện phải nói là nhạt nếu bạn không thật sự thích thế giới phù thủy, hay bản thân con game này chưa được tối ưu tốt, ngốn nhiều RAM cho PC vô cùng. Nhưng nếu đánh giá công tâm thì tôi nghĩ nó không đến mức phải nhận đánh giá 0/10 như một số bài anti bất chấp trên mạng đâu. Nếu đọc thử những đánh giá tiêu cực về Hogwarts Legacy, bạn sẽ thấy có rất ít những đánh giá mang tính xây dựng, phần lớn chỉ toàn là những đánh giá vô tri hết sức là buồn cười và bạn biết những đánh giá đó dành cho mục đích nào rồi đó. Nhưng không như Forspoken, những gì Hogwarts Legacy tạo ra đủ để nó có một chỗ đứng trong lòng người hâm mộ. Dù là fan của thế giới phù thủy hay không thì game thủ trung lập vẫn đủ tỉnh táo để nhận ra rằng Hogwarts Legacy là một tựa game thú vị. Đó là lý do vì sao bất chấp những lùm xùm ở trên mạng, trò chơi vẫn cứ phá vỡ hàng loạt kỷ lục của làng game. Qua Hogwarts Legacy có thể thấy boom review là một cách thần thánh để hạ bệ một tựa game, nhưng mà nếu tựa game nó đủ hay thì thần đằng ở đây là mấy đứa vô tri chuyên anti bất chấp. Sau Hogwarts Legacy và Forspoken thì tôi nghĩ mình không thể không nói tới tựa game mới nổi gần đây nhất là Wo Long Fallen Dynasty, hay tên tiếng Việt là Ngọa Long Thương Thiên Vẫn Lạc. Khác với Forspoken bị ném đá vì game tệ, Hogwarts Legacy bị ném đá vì mình thích thế. Lý do Ngọa Long bị ném đá phần lớn nằm ở phần tối ưu game cho phiên bản trên PC. Có thể nói, từ trước khi ra mắt, Ngọa Long đã nhận được nhiều kỳ vọng từ cộng đồng game thủ, nhất là khi nó đến từ Team Ninja, một nhà phát triển đến từ đất nước mặt trời mọc và có nhiều năm kinh nghiệm trong việc phát triển game hành động. Tuy nhiên, trong tuần đầu ra mắt, Wo Long lại nhận về hàng loạt boom review của game thủ về hiệu suất và cơ chế hoạt động cực kỳ tệ của trò chơi. Thậm chí có nhiều người còn chỉ trích rằng Wo Long chắc chắn sẽ flop dập mặt nếu cứ thế này mãi. Cụ thể hơn, những đánh giá tiêu cực này đa phần đến từ các game thủ hệ PC, bởi vì phiên bản Ngọa Long dành cho PC lúc vừa ra mắt khá là kém. Dù tần suất đánh giá tiêu cực nhiều, nhưng đều nhằm mục đích mong chờ nhà phát triển thay đổi và cải tiến từ game. Team Ninja sau đó cũng có một nước đi cực kỳ thông minh khi đã nhanh chóng sửa lỗi và cập nhật trò chơi để xoa dịu game thủ. Tuy nhiên chỉ vậy là chưa đủ, vì tốc độ khung hình của Ngọa Long không được ổn định, dễ bị giật lag trong những pha combat khiến cho các game thủ muốn outplay boss cũng khó ha. Với thời điểm hiện tại, Team Ninja vẫn cố gắng sửa những lỗi mà Ngọa Long đang gặp phải. Những bản cập nhật liên tục được tải lên, dù chưa thể tối ưu hóa và giải quyết triệt để những lỗi đang tồn đọng trong Ngọa Long. Nhưng có thể thấy, sự cầu thị đúng lúc của Team Ninja lại rất được lòng game thủ. Bằng chứng là những đánh giá tích cực về tựa game đang dần dần tăng lên thấy rõ. Và ở thời điểm tôi đang lên bài viết này thì dù Ngọa Long vẫn còn có những đánh giá trái chiều trên Steam, nhưng nó đã ở mức cân bằng chứ không phải là boom review khủng khiếp như ban đầu nữa. Từ câu chuyện của Ngọa Long ta thấy được một góc nhìn khác về boom review. Ấy là nếu áp dụng đúng chỗ đúng cách thì đây cũng là một cách trực tiếp và hiệu quả để các game thủ gửi gắm tâm tư đến với nhà phát hành. Với 3 trường hợp trên, hy vọng mọi người sẽ có một cái nhìn tổng quan về vấn đề boom review trong làng game. Không phải nhiều đánh giá tiêu cực là đang bị boom review hay tai bay vạ gió. Ngược lại, không phải mà boom review nào cũng mang ý nghĩa tiêu cực hay đưa đến những kết quả tồi tệ cho nhà sản xuất. Và đó cũng là lời kết cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy thích những đề tài như thế này, hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt biết nha. Và bây giờ thì tôi là Mọt Game. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.